Ngày 1 tháng 7 năm 2026, gần 6 năm sau khi Genshin Impact phát hành, Hoyoverse thêm một cải tiến rất nhỏ vào Luna 8. Trong phần lớn đoạn hội thoại của hai chuỗi nhiệm vụ mới, người chơi không còn phải chờ nhân vật đọc hết câu mới được bấm sang dòng tiếp theo. Đây không phải nút bỏ qua cốt truyện, nó chỉ cho bạn đọc theo tốc độ của mình, và trước mắt còn chưa áp dụng ngược cho kho nhiệm vụ cũ. Một thay đổi bé tới mức game khác có thể giấu trong cuối patch note, nhưng nó tóm gọn quan hệ kỳ lạ giữa Genshin và người chơi lâu năm. Mỗi khi Hoyoverse thêm một tính năng tiện lợi, phản ứng đầu tiên thường không phải hay quá, mà là tại sao đến bây giờ mới có. Genshin sẽ không đóng cửa vào ngày mai. Một trò chơi vẫn đều đặn ra vùng đất, nhân vật, âm nhạc và cốt truyện mới không thể bị gọi là đã chết chỉ vì thiếu một nút bấm. Nhưng có một kiểu chết khác đối với game live service, máy chủ vẫn chạy, banner vẫn đổi, còn người chơi dần không tin bản cập nhật tiếp theo sẽ thay đổi được điều họ đã mệt mỏi suốt nhiều năm. Và đây mới là thứ Genshin cần sợ. Trước khi chửi Hoyoverse lười, chúng ta phải công bằng. Genshin đã thay đổi rất nhiều. Giới hạn nhựa nguyên chất tăng từ 160 lên 200. Điểm gặp gỡ dài hạn giúp người chơi dùng hoạt động thường ngày để thay thế ủy thác. Thời gian hồi sinh của phần lớn boss, thế giới từng bị rút từ 5 phút xuống còn 10 giây. La bàn tìm kho báu, ghim bản đồ, theo dõi đặc sản, giao diện nâng nhân vật và quản lý thánh di vật đều được sửa. Đến phiên bản 5.7, game còn cho lưu rồi chuyển giữa các bộ thánh di vật tùy chỉnh. Nói Genshin không bao giờ thêm côn là sai. Vấn đề nằm ở thời điểm và loại côn mà họ chọn thêm. Bởi côn cũng có nhiều tầng. Có loại xóa một thao tác thừa, có loại trả lại thời gian chết, và có loại thay đổi cách người chơi sắp xếp cả buổi chơi. Tăng giới hạn nhựa từ 160 lên 200 giúp người bận rộn ít bị tràn nhựa hơn, nhưng không làm nhân vật được xây nhanh hơn nếu tốc độ hồi và giá mỗi lần farm vẫn giữ nguyên. Giảm thời gian chờ boss thì cắt bỏ một quãng đứng chẳng có quyết định hay thử thách. Còn bộ thánh di vật lưu sẵn giúp một nhân vật đổi vai trò mà không bắt người chơi làm công việc thư ký trước mỗi trận. Đếm số dòng côn là chưa đủ, phải xem mỗi thay đổi thật sự gỡ được bao nhiêu ma sát. Một ví dụ rất rõ là hỗ trợ tay cầm trên Android. Phải tới phiên bản 5.5, sau khoảng 4 năm rưỡi, Genshin mới chính thức hỗ trợ một số tay cầm Bluetooth phổ biến trên nền tảng này. Nó không làm tay vát rộng hơn, nhưng với người muốn chơi bằng tay cầm trên điện thoại, nó quyết định luôn việc họ có thấy thoải mái để đăng nhập hay không. Một thứ nhỏ trong bảng cập nhật có thể là cả cách một nhóm người tiếp xúc với game. Hãy tưởng tượng thang máy chung cư hỏng suốt 3 năm. Mỗi ngày cư dân phải leo 10 tầng, vừa leo vừa gửi đơn phản ánh. Đến năm thứ tư, ban quản lý sửa thang rất đẹp rồi ngạc nhiên vì những người còn ở lại không vỗ tay. Tính năng mới có thể giải quyết việc leo cầu thang từ hôm nay, nhưng nó không xóa được 3 năm người ta đã phải leo. Genshin cũng đang mang một thứ giống như vậy. Có thể gọi nó là món nợ trải nghiệm. Mỗi thao tác thừa, mỗi giới hạn khó hiểu và mỗi yêu cầu được nhắc đi nhắc lại mà không có phản hồi đều tạo ra một khoản nợ nhỏ. Khi Hoyoverse sửa chúng, họ trả được vài giây thao tác, nhưng niềm tin rằng phản hồi của người chơi được coi trọng thì không tự động quay lại. Chuyện tương tự xảy ra với bộ thánh di vật. Yêu cầu lưu một bộ trang bị rồi đổi nhanh giữa các nhân vật đã xuất hiện trong cộng đồng từ những tháng đầu. Sau nhiều lần Hoyoverse thêm lọc, gợi ý và tự động lựa chọn, chức năng lưu rồi chuyển bộ tùy chỉnh cuối cùng cũng đến trong phiên bản 5.7. Người chơi mới được hưởng lợi ngay. Người chơi cũ có thể đã farm riêng từng bộ cho từng nhân vật chỉ để khỏi phải đổi qua đổi lại từ nhiều năm trước. Đây là nghịch lý. Côn càng đến muộn, nó càng ít tạo cảm giác game đang tiến về phía trước. Nó chỉ xác nhận rằng sự khó chịu cũ đúng là có thể sửa, nhưng Hoyoverse đã không coi việc sửa sớm là ưu tiên. Nhắc tới chuyện đỡ mất thời gian lọc những thứ đáng dùng, anh em có thể ghé store của kênh mình. Mình đã gom ở đó một vài món hữu ích, giá hời để mọi người không phải tự bơi giữa một nồi quảng cáo. Link mình để ở phần mô tả. Còn với Genshin, thứ người chơi muốn tiết kiệm không chỉ là vài cú bấm, mà là cảm giác mình đang bị buộc lặp lại những việc đã hết vui. Và đây là tầng thứ hai của vấn đề. Nhiều thay đổi của Genshin làm phần rìa dễ chịu hơn, nhưng rất thận trọng khi chạm vào nền móng. Nhựa vẫn kiểm soát tốc độ phát triển nhân vật, nguyên liệu vẫn được chia theo lịch. Hội thoại cũ vẫn chưa có một giải pháp bỏ qua toàn diện. Vòng lặp đăng nhập, tiêu tài nguyên, làm sự kiện và chờ banner về cơ bản vẫn là chiếc khung đã giữ game vận hành từ những năm đầu. Không phải mọi sự bất tiện đều là lỗi thiết kế. Một số ma sát có thể chính là thiết kế. Nếu người chơi được tích trữ tài nguyên vô hạn, farm mọi thứ bất cứ lúc nào và bỏ qua toàn bộ nhịp chờ, họ sẽ ít lý do quay lại mỗi ngày hơn. Chúng ta không có tài liệu nội bộ để khẳng định Hoyoverse giữ chính xác giới hạn nào vì doanh thu. Nhưng game free to play sống bằng thói quen đăng nhập, nên sẽ rất ngây thơ nếu coi mọi cú bấm thừa chỉ là do nhà phát triển quên sửa. Điểm cần tách bạch là Mashat có tạo ra lựa chọn hay không. Nhớ buộc bạn chọn hôm nay ưu tiên sách thiên phú, Mora hay thánh di vật. Nhưng đứng chờ boss, tháo từng món đồ để chuyển sang nhân vật khác, hoặc đợi một câu thoại chạy hết dù mắt đã đọc xong thì chẳng tạo ra chiến thuật hay cảm xúc gì. Nó chỉ tiêu thời gian. Khi đó,
Giới hạn không còn giữ nhịp cho game nữa, mà giống một loại phí vào cửa được thu bằng thời gian thay vì tiền. Đây cũng là nơi chữ vắt sữa bắt đầu xuất hiện. Khi một game đã đủ lớn, thay đổi nền móng đồng nghĩa chấp nhận rủi ro với cỗ máy đang kiếm tiền. An toàn nhất là tiếp tục bán nhân vật, mở vùng đất, tổ chức sự kiện và tối ưu từng góc nhỏ mà không đập đi xây lại guồng vận hành. Nhưng Genshin đã thực sự bị Hoyoverse biến thành một con bò sữa hay chưa là câu hỏi lớn hơn, cần một video riêng. Ở phần 2, mình sẽ bóc xem đâu là dấu hiệu của một game được duy trì cẩn thận và đâu là dấu hiệu của một sản phẩm chỉ còn được khai thác vì nó vẫn sinh tiền. Tuy nhiên, quy kết tất cả thành MiHoYo lười cũng quá tiện. Genshin bây giờ phải chạy trên điện thoại, máy tính và nhiều thế hệ console, mang theo gần 6 năm nhiệm vụ, bản đồ, nhân vật cùng vô số hệ thống chồng lên nhau. Sửa một tính năng mới là thay một viên gạch. Sửa nền móng có thể làm nứt cả căn nhà mà hàng triệu người vẫn đang sống bên trong. Quy mô càng lớn, khả năng thử sai càng nhỏ. Thay một hệ thống lâu năm có thể phá thói quen, ảnh hưởng cân bằng hoặc khiến một phần cộng đồng nổi giận. Thành công đem lại tiền để thay đổi, nhưng cũng tạo ra quá nhiều thứ có thể mất. Chỉ có điều, khó thay đổi không có nghĩa được phép ngừng thay đổi. Nếu mọi quyết định đều ưu tiên bảo vệ hiện tại, game sẽ từ từ đánh mất tương lai. Người chơi mới nhìn thấy một thế giới khổng lồ. Người chơi cũ nhìn thấy danh sách việc phải làm trong thế giới ấy. Khoảng cách giữa hai cảm giác đó chính là quá trình một cuộc phiêu lưu biến thành nghĩa vụ. Còn có một nhóm thường bị bỏ quên, người từng yêu Genshin, đã nghỉ vài tháng rồi muốn quay lại. Người mới nhìn lượng nội dung khổng lồ và thấy mình lời. Người chơi đều đặn biết chính xác mỗi ngày phải làm gì. Riêng người quay lại gặp một bức tường nhiệm vụ, cơ chế, nguyên liệu và những cái tên họ không còn nhớ. Với họ, thêm nội dung đôi khi chỉ làm khoảng cách phải đuổi theo dài hơn. Đây mới là bài kiểm tra của Cole trong một game 6 tuổi. Nó không chỉ cần giúp người đang chơi bấm ít hơn, mà còn phải giúp người đã rời đi hiểu mình nên bắt đầu lại từ đâu. Nếu game chỉ tối ưu cho người chưa từng nghỉ ngày nào, mỗi lần rời đi sẽ ngày càng giống một cánh cửa một chiều. Câu chuyện cũng đứng trước câu hỏi tương tự. Khi hành trình lớn tiến gần hồi kết, Hoyoverse đã khai thác gần hết Tây Vát, đang giữ bài cho chu kỳ mới, hay chưa tìm ra cách kể tiếp mà không lặp lại chính mình. Câu này đáng một phần riêng, vì hết chuyện để kể và chưa tới lúc kể là hai tình trạng hoàn toàn khác nhau. Vậy Genshin có sớm chết vì thiếu Cole không? Không. Một nút skip, lượng nhựa lớn hơn hay bộ trang bị tốt hơn không thể một mình cứu hoặc giết một trò chơi ở quy mô này. Thứ nguy hiểm là thông điệp được tạo ra khi những thay đổi hiển nhiên liên tục đến muộn. Người chơi bắt đầu tin rằng vấn đề của họ chỉ được giải quyết sau khi họ đã quen chịu đựng hoặc sau khi rất nhiều người khác đã bỏ đi. Game Live Service không bắt đầu chết khi nó ngừng cập nhật. Nó bắt đầu chết khi update vẫn đến đều. Nhưng người chơi nhìn vào một thay đổi từng mong chờ rồi chỉ còn đủ cảm xúc để nói. Cuối cùng cũng có, nhưng muộn quá rồi. Còn bạn, code nào của Genshin khiến bạn chờ lâu nhất? Và nếu Hoyoverse thêm nó ngay trong bản cập nhật tới, bạn sẽ thật sự muốn quay lại? Hay vấn đề của bạn với Genshin đã không còn nằm ở một tính năng nữa?